Căn nhà 2 tầng nằm sát bên lề đường quốc lộ 1A, đoạn đi qua ấp 5 xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An, giờ đây đã trở thành một phế tích hoang lạnh, nơi cỏ dại mọc tùm lấn át cả lối đi và những mảng tường bong chóc lỗ chỗ như những vết sẹo không bao giờ lành của thời gian. Nhưng ít ai biết rằng đằng sau lớp vôi vữa đầy rêu phong và vẻ tĩnh mịch đến rợn người ấy là dư âm của những tiếng thét xé lòng chưa bao giờ được giải oan, là nơi mà bánh xe công lý dường như đã chật đường ray ngay từ những vòng quay đầu tiên, để lại một nỗi ám ảnh kéo dài đằng đẵng hơn một thập kỷ về vụ kỳ án mang tên Bưu điện Cầu Voi. Câu chuyện bắt đầu không phải từ những tranh cãi pháp lý, nảy lửa hay những bản án tử hình gây chấn động, mà bắt đầu từ sự im lặng, chết chóc vào một buổi sáng mùa xuân, khi những tia nắng đầu tiên của ngày mới dọi xuống không làm ấm lên được sự lạnh lẽo đang bao trùm lấy hiện trường của một thảm kịch đẫm máu. Đó là buổi sáng ngày 14 tháng 1 năm 2008, một ngày đầu tuần tưởng chừng như bình thường với nhịp sống hối hả của những chuyến xe xuôi ngược trên tuyến đường huyết mạch miền Tây. Khi Phùng Phụng Hiếu, một nhân viên bưu tá mẫn cán như thường lệ, lái chiếc xe máy quen thuộc đến bưu điện Cầu Voi để giao báo, anh không hề biết rằng mình sắp sửa trở thành nhân chứng đầu tiên mở cánh cửa bước vào một cơn ác mộng có thật. Nạn nhân Hồng, cô gái 23 tuổi với bao ước mơ dang dở, nằm gục ngay gần chân cầu thang. Trên cổ là một vết cắt sâu hoắm chí mạng đã cướp đi sự sống của cô ngay tức khắc. Trong khi người em họ Nguyễn Thị Thu Vân mới chỉ 21 tuổi, nằm cách đó không xa, cũng chung một số phận bi thảm với vết thương tương tự. Cả hai đều bị sát hại bằng những nhát dao lạnh lùng và tàn độc đến mức không ai dám tin đó là hành vi của con người. Quá hoảng loạn và sợ hãi tột độ, Phùng Phụng Hiếu không còn giữ được bình tĩnh, anh vội vã quay đầu chạy ngược trở ra, trèo qua cánh cổng sắt ngăn cách dân trước dân sau như thể đang chạy trốn khỏi lưỡi hái tử thần đang lẩn khuất đâu đó trong ngôi nhà, rồi hô hoán thất thanh để báo động cho người dân xung quanh và công an địa phương. Tiếng hô hoán của Hiếu đã xé toạc bầu không khí yên bình của ấp 5, xã Nhị Thành, kéo theo sự hiếu kỳ và bàng hoàng của hàng trăm người dân đổ xô đến vây kín hiện trường, nhưng không ai được phép bước vào bên trong, nơi mà sự sống đã chấm dứt từ đêm hôm trước, để nhường chỗ cho những bí ẩn bắt đầu bao trùm lên từng ngóc ngách của căn bưu điện. Khi cơ quan điều tra công an tỉnh Long An có mặt và tiến hành phong tỏa hiện trường vào lúc 8 giờ 30 phút sáng cùng ngày, những gì họ ghi nhận được càng khắc họa rõ nét hơn sự tàn khốc của vụ án. Tại khu vực bếp ăn, nơi được xác định là hiện trường chính, trên bàn vẫn còn sót lại những dấu vết của một bữa ăn tối muộn chưa kịp dọn dẹp xong với bát đũa đã sử dụng nhưng chưa rửa. Bên cạnh là chiếc chậu nhựa màu đỏ đựng bát đũa sạch, một chi tiết nhỏ nhói lòng cho thấy cuộc sống của hai cô gái đã bị cắt đứt đột ngột ngay giữa những sinh hoạt đời thường nhất. Không gian tầng 1 của bưu điện, từ quầy giao dịch đến phòng khách và phòng ngủ, đều toát lên vẻ xáo trộn nhưng lại chứa đựng những manh mối đầy mâu thuẫn. Khi mà tài sản giá trị như két sắt vẫn còn nguyên, xe máy vẫn còn đó, nhưng mạng sống của con người và một số nữ trang cá nhân thì đã bị tước đoạt một cách dã man. Hai nạn nhân Hồng và Vân vốn là chị em họ, con chú con bác, nhà chỉ cách nơi làm việc vài cây số ở phường Tân Khánh, thị xã Tân An, nhưng vì đặc thù công việc và có lẽ cũng vì muốn tự lập, họ chọn cách ở lại bưu điện qua đêm, biến nơi làm việc thành ngôi nhà thứ hai của mình, để rồi chính nơi trốn thân thuộc ấy lại trở thành tử địa giam hãm họ trong những giây phút cuối đời đầy đau đớn và sợ hãi. Hồng, người chị cả trong gia đình nghèo khó, luôn được biết đến là người con hiếu thảo. Cô đã gác lại giấc mơ đại học để đi làm công nhân rồi chuyển sang bưu điện, mong kiếm tiền sửa nhà cho cha mẹ. Trong khi Vân, cô em gái ngây thơ và kín tiếng hơn, cũng đang ấp ủ những dự định riêng cho tương lai. Nhưng tất cả đã vĩnh viễn khép lại vào đêm ngày 13 tháng 1 khi một kẻ thù ác nào đó, có thể là người lạ hoặc cũng có thể là người quen, đã bước vào cuộc đời họ và để lại một hiện trường đẫm máu mà cho đến tận bây giờ, sau hàng ngàn ngày trôi qua với bao phiên tòa xét xử, người ta vẫn chưa thể trả lời một cách thấu đáo và thuyết phục rằng ai mới thực sự là kẻ cầm dao trong đêm định mệnh ấy. Cái chết của hai cô gái trẻ không chỉ là nỗi đau tột cùng của gia đình, người thân, mà còn là khởi đầu cho một chuỗi những sai sót, tắc trách và những điều phi lý đến khó tin trong quá trình điều tra sau này, từ việc hiện trường không được bảo vệ nguyên vẹn, vật chứng quan trọng bị vứt bỏ cho đến những dấu vân tay bí ẩn không tìm ra chủ nhân. Khi chiếc xe cứu thương đưa thi thể hai cô gái rời khỏi bưu điện Cầu Voi trong tiếng khóc nghẹn ngào của người thân, cũng là lúc cánh cửa của bưu điện dần khép lại, nhốt kín bên trong những oan khuất và bí mật, để lại cho dư luận một dấu hỏi lớn lơ lửng giữa trời xanh. Liệu linh hồn của họ có thực sự được siêu thoát khi hung thủ đích thực có thể vẫn đang nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật, hay tệ hơn là một kịch bản oan sai đã được dựng lên để lấp liếm cho những lỗ hổng chết người của công lý?
Bóng tối đã bao trùm bưu điện Cầu Voi vào đêm hôm ấy, và dường như nó vẫn chưa bao giờ thực sự tan đi. Ngay cả khi ánh sáng của hàng chục bản án đã được tuyên, để lại một khoảng tối mênh mông trong niềm tin của bao người về sự thật và lẽ phải. Khi màn sương tăng tóc còn chưa kịp tan đi trên mái ngói rêu phong của bưu điện Cầu Voi, thì bên dưới những vũng máu đã khô và sự hỗn loạn của hiện trường, các điều tra viên bắt đầu lần dở lại những trang đời tư phức tạp của hai nạn nhân. Và ngay lập tức, một giả thuyết về động cơ gây án được đặt lên hàng đầu: ghen tuông tình ái. Bởi sự tàn độc của những nhát dao chí mạng dường như không chỉ đơn thuần là hành vi của một kẻ cướp của giết người vội vã, mà nó ẩn chứa sự trút giận điên cuồng của một mối thâm thù cá nhân nào đó. Nguyễn Thị Ánh Hồng, cô nhân viên bưu điện có nhan sắc mặn mà được biết đến là tâm điểm của nhiều sự theo đuổi. Và chính từ đây, một mê cung chằng chịt những mối quan hệ tình cảm bắt đầu lộ diện, kéo theo sự xuất hiện của hàng loạt những cái tên đầy nghi vấn mà đáng lẽ ra họ phải là những người đầu tiên bị soi chiếu dưới ánh đèn pha của công lý, nhưng rồi lại trượt đi một cách bí ẩn như những bóng ma không để lại dấu vết. Nổi bật nhất và cũng là dấu hỏi lớn nhất ám ảnh suốt chiều dài lịch sử vụ án chính là cái tên Nguyễn Văn Nghị, người thanh niên mà ngay trong những ngày đầu tiên của cuộc điều tra đã được lực lượng công an khoanh vùng là nghi can số 1, một kẻ tình nghi hoàn hảo từ động cơ, thời gian cho đến hành vi. Nguyễn Văn Nghị, quê ở Tiền Giang, là người yêu hiện tại của nạn nhân Hồng vào thời điểm đó, một thanh niên có vẻ ngoài lãng tử, thường mặc quần jean, áo khoác gió và đi xe máy ghé thăm người yêu vào những buổi tối muộn. Các nhân chứng đã khẳng định nhìn thấy Nghị xuất hiện tại bưu điện Cầu Voi vào tối ngày 13 tháng 1, đúng cái đêm định mệnh ấy, và quan trọng hơn, anh ta đến không phải để trao những lời yêu thương ngọt ngào, mà để đối mặt với một cơn ghen tuông nảy lửa khi bắt gặp một người đàn ông khác đang ngồi bên cạnh Hồng. Nghị đã tức giận bỏ đi, nhưng liệu anh ta có thực sự đi luôn hay đã quay lại để thực hiện một hành vi tàn độc trong cơn cuồng nộ của tình ái và ma túy? Khi mà có thông tin cho rằng Nghị là một đối tượng nghiện ngập, điều kỳ lạ đến mức rùng rợn không nằm ở việc Nghị bị triệu tập ngay chiều hôm sau, mà nằm ở cách anh ta thoát khỏi vòng lao lý một cách thần kỳ đến khó tin, bởi sau khi đưa ra bằng chứng ngoại phạm là đã đi uống cà phê và đánh bài với bạn, một chứng cứ lỏng lẻo chưa được kiểm chứng kỹ càng bằng thực nghiệm hiện trường như cách họ làm với Hồ Duy Hải sau này, thì Nghị bỗng nhiên biến mất hoàn toàn khỏi hồ sơ vụ án. Không một dấu vân tay nào của Nghị được lấy để so sánh với hàng loạt dấu vân tay máu thu được tại hiện trường. Không một bản khai nào của Nghị được lưu lại trong hồ sơ chính thức, và tên của anh ta bị rút sạch như thể chưa từng tồn tại, để lại sau lưng những lời đồn đoán râm ran trong dư luận về một thân thế khủng, là con cháu của một quan chức cấp cao nào đó đã có bàn tay vô hình che chở, biến một nghi can sáng giá nhất trở thành kẻ vô hình trước pháp luật. Nhưng Nghị không phải là người đàn ông duy nhất xoay quanh cuộc đời của Hồng, bởi bên cạnh mối tình hiện tại đầy sóng gió ấy, còn có bóng dáng của Nguyễn My Son, người yêu cũ quê ở Vĩnh Long, kẻ đã từng chung sống với Hồng như vợ chồng và coi bưu điện Cầu Voi như chốn đi về quen thuộc của mình. Son thường xuyên ngủ lại bưu điện vào cuối tuần, ăn cơm sinh hoạt và thậm chí để lại quần áo, đồ đạc tại đây, khiến cho sự hiện diện của anh ta trong ngôi nhà ấy là điều hiển nhiên. Và chính Son cũng là người nắm rõ nhất ngóc ngách, giờ giấc cũng như thói quen của hai nạn nhân. Dù Son khai rằng vào thời điểm xảy ra vụ án, anh ta đang ở thành phố Hồ Chí Minh và đã lâu không về thăm Hồng, nhưng sự mâu thuẫn trong lời khai của nhân chứng Lê Thị Thu Hiếu, bạn thân của nạn nhân, lại tố cáo một sự thật khác. Khi Hiếu khẳng định chiều hôm đó nghe Hồng nói chuyện điện thoại và biết tối nay Son sẽ về, một chi tiết quan trọng mở ra khả năng Son có thể đã có mặt tại hiện trường nhưng lại bị cơ quan điều tra bỏ qua một cách hờ hững. Son và Nghị, hai người đàn ông, một cũ một mới, một người bị tình nghi vì ghen tuông, một người bị nghi ngờ vì sự níu kéo, đều đã từng nằm trong tầm ngắm, nhưng rồi cả hai đều được loại bỏ một cách nhanh chóng, nhường chỗ cho những khoảng trống mênh mông trong quá trình truy tìm hung thủ thật sự. Bức tranh về đêm định mệnh ấy càng trở nên hỗn loạn hơn với sự xuất hiện của những vệ tinh khác như Nguyễn Tuấn Anh và Trần Văn Chiến, hai thợ bạc làm việc gần đó, những người cũng thầm thương trộm nhớ Hồng và đã có mặt tại bưu điện chơi vào chập tối ngày 13 tháng 1. Họ đến rồi đi, để lại những lời khai về những cuộc nhậu nhẹt không rõ thời gian, nhưng cũng như Nghị và Son, họ nhanh chóng được gạt sang một bên. Và đặc biệt, không thể không nhắc đến nhân vật bí ẩn nhất, một bóng ma thực sự của vụ án, kỹ sư Trung. Theo lời khai của 4 nghi can ban đầu, đêm đó có một người đàn ông lạ mặt, dáng người cao to, sang trọng, đi xe tay ga, ngồi nói chuyện rất thân mật với Hồng trong phòng khách, người khiến cho Nguyễn Văn Nghị phải nổi cơn ghen bỏ đi. Người mà nhân chứng Đinh Vũ Thường cũng thoáng thấy khi vào gọi điện thoại. Người đàn ông tên Trung ấy là ai? Tại sao một nhân chứng sống quan trọng,
thậm chí là một nghi can tiềm năng có mặt vào thời điểm cận kề cái chết của nạn nhân như vậy lại chưa bao giờ được cơ quan điều tra triệu tập, chưa bao giờ được phác họa chân dung hay truy tìm tung tích. Sự tồn tại của kỹ sư Trung giống như một mảnh ghép bị cố tình vứt bỏ để bức tranh vụ án trở nên méo mó, hướng mọi sự chú ý vào một kịch bản khác đã được định sẵn. Càng đi sâu vào mê cung của những mối quan hệ này, người ta càng cảm thấy rùng mình trước sự lỏng lẻo và tùy tiện của quá trình điều tra ban đầu. Khi mà hàng loạt nghi phạm có động cơ rõ ràng, ghen tuông, mâu thuẫn tình cảm có mặt tại hiện trường, được nhân chứng xác nhận và có khả năng gây án lại được tha bổng chỉ bằng những lời khai ngoại phạm sơ sài hoặc những thế lực vô hình nào đó can thiệp. Trong khi dấu vân tay tại hiện trường, bằng chứng khoa học khách quan nhất lại không được đem đối chiếu với bất kỳ ai trong số những người đàn ông này, mà lại được kết luận vội vã là không trùng khớp với nghi phạm bị bắt sau này, để rồi chìm vào quên lãng. Có cảm giác như cơ quan điều tra đã đứng trước một bàn tiệc đầy những nghi vấn nhưng lại chọn cách quay lưng, bỏ qua những dấu hiệu rõ ràng nhất của một vụ án vì tình để lái nó sang hướng cướp tài sản, một hướng đi an toàn hơn nhưng lại đầy rẫy những lỗ hổng chết người. Những nghi can bị lãng quên ấy, dù vô tội hay có tội, thì sự biến mất của họ khỏi hồ sơ vụ án chính là khởi nguồn cho bi kịch pháp lý kéo dài đằng đẵng sau này, khi mà công lý không được thực thi dựa trên bằng chứng khách quan mà dường như đang bị dẫn dắt bởi một kịch bản đầy rẫy những vùng tối không thể gọi tên. Chính sự buông lỏng khó hiểu này đã dọn đường cho sự xuất hiện của một nhân vật khác, một kẻ thế thân hoàn hảo bước ra từ chiếu bạc đỏ đen, mang tên Hồ Duy Hải, người sẽ phải gánh chịu bản án tử hình oan nghiệt thay cho những bóng ma đã kịp lẩn khuất vào màn đêm của quyền lực và sự im lặng. Khi những manh mối về hung thủ thực sự dường như đang dần chìm vào ngõ cụt, khi những cái tên đầy triển vọng như Nghị, Son hay Trung lần lượt trôi tuột qua kẽ tay của cơ quan điều tra như cát bụi, thì định mệnh lại bất ngờ rẽ sang một hướng khác, chiếu rọi ánh đèn pha chói lòa vào một nhân vật mà trước đó chẳng ai ngờ tới. Một thanh niên đang loay hoay giữa những ngã rẽ cuộc đời và chìm đắm trong cơn mê muội của những con số đỏ đen. Hồ Duy Hải, sinh năm 1985 tại Sài Gòn nhưng lớn lên ở vùng quê Nhị Thành. Thủ thừa Hải mang trong mình nỗi buồn của một đứa trẻ lớn lên thiếu vắng hình bóng người cha, sống dựa vào tình thương bao la nhưng cũng đầy lo toan của người mẹ Nguyễn Thị Loan và sự đùm bọc của những người dì ruột. Tốt nghiệp trường kỹ thuật nhưng không tìm được việc làm ổn định, Hải trở thành một kẻ lông bông điển hình của vùng quê đang đô thị hóa, nơi mà sự nhàn rỗi kết hợp với những cám dỗ đời thường đã nhanh chóng đẩy gã trai trẻ vào vòng xoáy nghiệt ngã của lô đề và cá độ bóng đá. Một niềm đam mê chết người dần dần biến thành sợi dây thòng lọng vô hình siết chặt lấy tương lai của anh ta mà không hề hay biết. Hải không phải là một kẻ sát nhân máu lạnh bẩm sinh trong mắt bà con lối xóm, mà chỉ là một thanh niên ham chơi, nợ nần vì thua độ, và chính cái thói quen cờ bạc ấy đã vô tình tạo nên mối liên hệ định mệnh giữa Hải và bưu điện Cầu Voi. Hải thường xuyên ghé qua bưu điện, không phải để gửi thư hay bưu phẩm, mà để gọi điện thoại, đặt kèo bóng đá và mua báo thể thao từ cô nhân viên Thu Vân. Những cuộc gặp gỡ xã giao, những câu chuyện phiếm về tỷ số trận đấu đã khiến Hải trở thành người quen mặt tại đây, nhưng chắc chắn chưa bao giờ đủ thân thiết hay sâu đậm để gieo rắc một mối thâm thù tình ái như những người tình cũ hay người yêu mới của nạn nhân Hồng. Thế nhưng, chính sự quen biết sơ sơ ấy, cộng với hồ sơ đen về nợ nần cá độ, đã biến Hải trở thành miếng mồi ngon cho một kịch bản điều tra đang bế tắc và khao khát tìm kiếm một nghi phạm để lấp đầy khoảng trống. Hơn 2 tháng sau ngày vụ án xảy ra, khi dư luận bắt đầu lắng xuống và cỏ dại đã bắt đầu mọc lên quanh ngôi nhà hoang, thì vào ngày 21 tháng 3 năm 2008, một chat triệu tập bất ngờ được gửi đến, không phải với nội dung bắt giữ kẻ giết người, mà dưới danh nghĩa mời lên làm việc về hành vi cá độ bóng đá. Một lý do nghe có vẻ nhẹ nhàng và hợp lý đến mức Hải đã không mảy may nghi ngờ hay bỏ trốn, mà thản nhiên chấp hành với tâm thế của một con bạc lẻ chuẩn bị nộp phạt hành chính. Nhưng Hải đâu ngờ rằng, khoảnh khắc bước chân qua cánh cổng trụ sở công an ngày hôm ấy là bước chân cuối cùng của sự tự do, là sự khởi đầu cho một hành trình tù tội kéo dài đằng đẵng không có ngày về, bởi ngay khi cánh cửa phòng hỏi cung khép lại, không khí ngột ngạt và căng thẳng đã ngay lập tức bóp nghẹt lấy tâm trí của gã trai trẻ. Từ một nghi can đánh bạc, Hải bỗng chốc thấy mình bị đẩy vào giữa tâm bão của một vụ án giết người cướp tài sản chấn động, nơi mà các điều tra viên bắt đầu xoay chuyển câu hỏi từ những tỷ số bóng đá sang con dao, cái thớt và những vết máu tại bưu điện. Trong những giờ phút đầu tiên đối mặt với cáo buộc kinh hoàng ấy, bản năng sinh tồn trỗi dậy mạnh mẽ khiến Hải kịch liệt chối tội. Anh khẳng định mình vô can, đưa ra những bằng chứng ngoại phạm về việc đi cầm đồ, đi trả tiền thua độ và thậm chí là đi đám ma,
những lời khai ban đầu đầy dẫy sự hoang mang nhưng cũng rất kiên định ấy đã được ghi lại trong bản cung ngày 20 tháng 3, một tài liệu cực kỳ quan trọng chứng minh sự vô tội của Hải. Nhưng sau này lại bị bỏ quên một cách bí ẩn, không được đưa vào hồ sơ vụ án chính thức để xét xử. Như thể người ta muốn xóa sạch mọi dấu vết của sự phản kháng ban đầu để dọn đường cho một kịch bản nhận tội hoàn hảo. Điều gì đã xảy ra trong 4 bức tường giam lạnh lẽo ấy, giữa người hỏi cung đầy quyền lực và kẻ bị tình nghi cô độc, để rồi chỉ sau một thời gian ngắn, từ một kẻ kêu oan thấu trời, Hồ Duy Hải lại bất ngờ thay đổi thái độ, cúi đầu nhận tội răm rắp và khai ra những tình tiết phù hợp đến kỳ lạ với hiện trường vụ án. Dư luận và các luật sư sau này đã đặt ra muôn vàn nghi vấn về việc liệu có hay không những biện pháp nghiệp vụ khắc nghiệt, những đòn roi hay áp lực tâm lý khủng khiếp đã được sử dụng để bẻ gãy ý chí của một thanh niên 23 tuổi, buộc anh ta phải lựa chọn giữa việc nhận tội để được sống mòn mỏi hay tiếp tục chối tội để rồi phải chịu đựng những nỗi đau đớn về thể xác. Sự chuyển biến tâm lý đột ngột ấy không tuân theo logic thông thường, bởi lời khai nhận tội của Hải chứa đựng đầy rẫy những mâu thuẫn sơ đẳng, lúc thì khai giết bằng dao, lúc thì không nhớ rõ hung khí, mô tả đồ vật trong bưu điện lúc đúng lúc sai như thể đang học thuộc lòng một bài văn mẫu chưa kỹ. Nhưng tất cả những hạt sạn to đùng ấy đều được cơ quan điều tra bỏ qua hoặc hợp thức hóa bằng những biên bản hỏi cung dày đặc chữ ký. Hồ Duy Hải, từ một con nghiện cờ bạc đang tìm cách xoay tiền trả nợ, đã bị biến thành một sát thủ máu lạnh giết người vì túng quẫn. Một hình tượng được xây dựng vội vã trên nền tảng của những lời khai mâu thuẫn và thiếu vắng hoàn toàn bằng chứng vật chất trực tiếp. Chiếc xe máy, sim card, điện thoại mà Hải khai đã lấy cắp và mang đi tiêu thụ cũng không bao giờ được thu hồi. Người mua không nhận diện được Hải, tất cả chỉ là những lời nói suông được ghi chép lại trên giấy trắng mực đen, nhưng lại có sức nặng ngàn cân đẩy một con người vào cửa tử. Bi kịch của Hải không chỉ nằm ở việc anh ta có tội hay không, mà nằm ở chỗ anh ta đã xuất hiện đúng lúc khi vụ án cần một hung thủ để khép lại. Một kẻ thế thân hoàn hảo với lý lịch bất hảo, đủ để dư luận tin rằng nó hư hỏng thì nó dám làm liều. Vòng xoáy đỏ đen của những trái bóng tròn đã đưa Hải đến bưu điện, nhưng chính vòng xoáy nghiệt ngã và đầy rẫy những vùng tối của quy trình tố tụng mới là thứ thực sự nhấn chìm cuộc đời anh, biến người thanh niên ấy trở thành tâm điểm của một trong những vụ kỳ án dai dẳng và gây tranh cãi bậc nhất lịch sử tư pháp Việt Nam, nơi mà ranh giới giữa sự thật và dối trá, giữa tội ác và oan khiên trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Nếu như lời nhận tội của Hồ Duy Hải bị nghi ngờ là sản phẩm của một quá trình ép cung đầy khuất tất, thì những bằng chứng vật chất, thứ vốn được coi là linh hồn của mọi vụ án hình sự, là tiếng nói khách quan không thể chối cãi của khoa học, trong vụ án bưu điện, cầu voi lại hiện lên như một vở bi hài kịch đầy rẫy những lỗ hổng chết người, nơi mà sự cẩu thả và tùy tiện của những người thực thi pháp luật đã đạt đến đỉnh điểm của sự phi lý. Câu chuyện bắt đầu với hai vật chứng quan trọng nhất, hung khí định đoạt mạng sống của hai cô gái, con dao và cái thớt. Đáng lẽ ra chúng phải được niêm phong cẩn mật ngay từ giây phút đầu tiên, được nâng niu như những báu vật để truy tìm ADN hay dấu vân tay hung thủ, nhưng trớ trêu thay, số phận của chúng lại kết thúc trong đống tro tàn của sự thiếu hiểu biết. Ngay sau khi khám nghiệm hiện trường sơ sài, đội dân phòng được cử đến dọn dẹp đã thản nhiên gom chiếc thớt gỗ dính máu và con dao nhét sau tấm bảng, những vật chứng sống của vụ án, đem đi đốt sạch vì nghĩ rằng đó là những đồ vật dơ bẩn, bỏ đi. Và kinh hoàng hơn là hành động hủy hoại hiện trường thô thiển ấy lại diễn ra ngay dưới sự giám sát lỏng lẻo của cơ quan chức năng. Để rồi khi nhận ra sai lầm không thể cứu vãn ấy, thay vì chấp nhận sự thiếu sót trong hồ sơ, các điều tra viên lại đưa ra một quyết định vô tiền khoáng hậu trong lịch sử tố tụng, cử người ra chợ mua một con dao và một cái thớt khác mới tinh, có kích thước tương tự để đưa vào hồ sơ làm vật chứng minh họa. Hành động dùng vật chứng giả để kết tội một con người thật ấy không chỉ là sự vi phạm tố tụng nghiêm trọng, mà còn là sự sỉ nhục đối với nguyên tắc suy đoán vô tội. Bởi làm sao có thể khẳng định Hải là hung thủ cầm dao cắt cổ nạn nhân khi mà con dao gây án thực sự đã tan thành tro bụi, còn con dao nằm trong hồ sơ lại là hàng mua ngoài chợ Thủ Thừa. Chưa dừng lại ở đó, danh sách những vật chứng mà còn kéo dài thêm với sự biến mất bí ẩn của chiếc ghế xếp inox hiệu Hòa Phát, vật dụng được cho là Hải dùng để đập đầu nạn nhân. Chiếc ghế ấy cũng không được thu giữ tại hiện trường ban đầu, để rồi sau đó, một chiếc ghế tương tự lại được tìm thấy và đưa vào cáo trạng như một mảnh ghép gượng ép nhằm hoàn thiện bức tranh tội ác mà cơ quan điều tra đang cố công tô vẽ. Việc sử dụng vật chứng thế thân này khiến cho toàn bộ quá trình thực nghiệm hiện trường sau đó trở thành một vở diễn vụng về, nơi mà bị cáo buộc phải diễn lại hành vi giết người trên những đạo cụ không có thật. Làm sao có thể đảm bảo tính chính xác và khách quan của sự thật khi nền móng của nó được xây dựng trên sự giả tạo.
Nhưng nếu việc mất hung khí có thể đổ lỗi cho sự tắc trách của dân phòng, thì câu chuyện về những dấu vân tay tại hiện trường lại là một đòn giáng mạnh mẽ vào chính luận điểm buộc tội của cơ quan điều tra. Bởi dấu vân tay là thứ khoa học hình sự chính xác nhất, nó không biết nói dối và không biết thiên vị. Tại hiện trường vụ thảm sát, công an đã thu giữ được nhiều dấu vân tay rõ nét trên cửa kính, trên lavabo và trên các bề mặt vật dụng. Những dấu vết này chắc chắn được để lại bởi hung thủ trong quá trình gây án hoặc giằng co. Và kết quả giám định của phòng kỹ thuật hình sự đã đưa ra một kết luận chấn động. Các dấu vân tay thu được tại hiện trường không trùng khớp với 10 ngón tay của Hồ Duy Hải. Đây chính là bằng chứng ngoại phạm khoa học đanh thép nhất, khách quan nhất chứng minh Hải không phải là người để lại những dấu vết đó. Vậy câu hỏi nhức nhối đặt ra là nếu không phải của Hải thì những dấu vân tay đó là của ai? Tại sao cơ quan điều tra lại vội vã khép lại hướng điều tra này mà không đem đối chiếu những mẫu vân tay quý giá ấy với các nghi phạm ban đầu như Nguyễn Văn Nghị hay Nguyễn My Son? Sự lờ đi khó hiểu này đã bỏ lỡ cơ hội vàng để truy nguyên thủ phạm đích thực, biến dấu vân tay từ một bằng chứng buộc tội trở thành một bóng ma lơ lửng, một lời tố cáo thầm lặng về sự oan khuất chưa được giải mã. Bên cạnh đó, sự tắc trách trong công tác pháp y còn thể hiện ở việc xử lý các mẫu máu thu được tại hiện trường. Những vũng máu của nạn nhân và có thể là của cả hung thủ đã bị bỏ mặc cho phân hủy suốt gần 3 tháng trời mới được đem đi giám định. Một khoảng thời gian quá dài, đủ để mọi cấu trúc sinh học bị phá vỡ, khiến cho kết quả trả về chỉ là con số không tròn trĩnh, không xác định được nhóm máu, không phân tích được ADN, và thế là sợi dây liên kết sinh học cuối cùng có thể vạch mặt kẻ thủ ác cũng bị cắt đứt bởi sự chậm trễ quan liêu. Ngược lại, để cố gắng tìm kiếm một chút liên hệ nào đó giữa Hải và vụ án, cơ quan điều tra lại tiến hành thu giữ một đống tro tàn sau nhà Hải, nơi mẹ anh ta từng đốt rác để đi giám định xem có thành phần vải hay nhựa của quần áo. Dây lưng bị đốt hay không, một nỗ lực tuyệt vọng và khiên cưỡng nhằm tìm kiếm bằng chứng buộc tội từ đống tro tàn mơ hồ. Trong khi những bằng chứng hiển hiện như vân tay và máu thì lại bị bỏ phí hoặc xử lý sai quy trình. Tổng hòa lại, bức tranh pháp y của vụ án bưu điện Cầu Voi là một thảm họa của nghề điều tra, nơi mà vật chứng thật bị tiêu hủy, vật chứng giả được tôn thờ và những dấu vết khoa học quan trọng nhất lại bị gạt sang bên lề để nhường chỗ cho những lời nhận tội đầy mâu thuẫn, tạo nên một bản án tử hình chông chênh, thiếu thuyết phục và gieo rắc vào lòng người theo dõi nỗi hoài nghi ghê gớm về sự công minh của pháp luật. Phần 5. Dòng thời gian bất khả thi và những nhân chứng mới. Nếu như sự vắng mặt của vật chứng và những dấu vân tay lạ là những lỗ hổng hữu hình có thể nhìn thấy bằng mắt thường, thì dòng thời gian của vụ án lại là một sự thách thức trêu người đối với logic và các định luật vật lý, nơi mà cơ quan tố tụng đã cố gắng nhào nặn một lịch trình di chuyển dày đặc đến mức nghẹt thở vào một khung thời gian chật hẹp, biến Hồ Duy Hải thành một kẻ có khả năng dịch chuyển tức thời để kịp thực hiện hành vi tội ác. Theo cáo trạng, Hải có mặt tại bưu điện Cầu Voi vào khoảng 19 giờ 30 phút đến 19 giờ 39 phút tối ngày 13 tháng 1 năm 2008. Đây là mốc thời gian chết được ấn định để khớp với lời khai của nhân chứng Đinh Vũ Thường, người đã nhìn thấy một chiếc xe Dream và một thanh niên ngồi trong bưu điện lúc 19 giờ 39 phút. Nhưng khi đặt mốc thời gian này lên bàn cân đối chiếu với những hoạt động trước đó của Hải, người ta mới giật mình nhận ra sự phi lý đến mức không tưởng. Dữ liệu từ tiệm cầm đồ, bằng chứng khách quan không thể chối cãi, xác nhận Hải đang làm thủ tục cầm cố điện thoại vào lúc 19 giờ 13 phút. Nghĩa là Hải chỉ có vỏn vẹn chưa đầy 25 phút để thực hiện một chuỗi hành động liên hoàn tất giao dịch cầm đồ, chạy xe quay trở về nhà trả xe cho dì Len, sang nhà dì rưỡi mượn chiếc xe Dream khác, chạy đi trả tiền thua độ bóng đá cho một người tên CHOS tại quán cà phê, rồi từ đó mới phóng xe đến bưu điện Cầu Voi. Hãy thử làm một bài toán đơn giản về khoảng cách và tốc độ. Tổng quãng đường Hải phải di chuyển qua lại giữa các địa điểm ấy lên tới hơn 7,5 km, chưa kể thời gian dừng lại giao dịch, nói chuyện, đổi xe. Và điều kiện đường xá nông thôn năm 2008 không cho phép một chiếc xe máy cũ kỹ có thể lao đi với tốc độ của một chiếc xe đua. Vậy thì làm cách nào, bằng một phép màu nào, Hải có thể hoàn tất cả những việc đó và ung dung ngồi trong bưu điện trước 19 giờ 39 phút? Thực nghiệm hiện trường của các luật sư sau này đã chứng minh rằng ngay cả khi di chuyển liên tục với tốc độ tối đa và không mất thời gian giao tiếp, một người bình thường cũng không thể có mặt tại bưu điện sớm hơn 19 giờ 50 phút hoặc thậm chí là 20 giờ. Tức là khi nhân chứng Đinh Vũ Thường đã rời đi từ lâu, sự chênh lệch về thời gian này không chỉ là vài phút sai số cho phép, mà là một khoảng cách mênh mông giữa khả thi và bất khả thi. Chứng minh rằng
Người thanh niên mà nhân chứng nhìn thấy trong bưu điện lúc 19 giờ 39 phút chắc chắn không thể là Hồ Duy Hải. Cáo trạng đã cố tình co kéo thời gian, bóp méo không gian để ép Hải vào đúng khung giờ định mệnh ấy. Bất chấp sự thật rằng anh ta không thể phân thân để vừa ở tiệm cầm đồ, vừa ở quán cà phê, lại vừa kịp xuất hiện ở hiện trường gây án. Sự mâu thuẫn không chỉ dừng lại ở chiếc đồng hồ thời gian mà còn lan sang cả những tang vật được cho là Hải đã cướp đi. Đặc biệt là chiếc điện thoại và sim card, những thứ mà Hải khai đã lấy của nạn nhân rồi mang lên thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ. Một kịch bản cướp tài sản nghe có vẻ hợp lý được dựng lên. Hải bán điện thoại Nokia 1100 cho một cửa hàng và bán vàng cho một tiệm khác. Nhưng khi cơ quan điều tra tìm đến những địa chỉ này để xác minh thì sự thật lại trớ trêu thay. Chủ cửa hàng điện thoại xác nhận có mua một chiếc máy cũ với giá 200.000 đồng, nhưng tuyệt nhiên không nhớ người bán là ai, không nhận diện được Hồ Duy Hải và cũng không còn giữ chiếc máy đó. Còn số sim card và thẻ cào thì Hải khai đã vứt bỏ vào thùng rác, nghĩa là không có bất kỳ vật chứng nào được thu hồi để chứng minh hành vi cướp tài sản. Tất cả chỉ dựa trên lời khai miệng của Hải, những lời khai lúc nhớ, lúc quên, mâu thuẫn chồng chéo để kết luận anh ta giết người vì lòng tham. Trong khi thực tế không ai nhìn thấy Hải cầm những món đồ đó và cũng chẳng có món đồ nào được tìm thấy để làm bằng chứng buộc tội, biến động cơ gây án trở thành một giả thuyết mong manh được xây trên cát. Và rồi, khi vụ án tưởng chừng như đã an bài với bản án tử hình treo lơ lửng, thì hơn một thập kỷ sau, vào năm 2021, một tia hy vọng mới bất ngờ lóe lên từ quá khứ, làm rung chuyển toàn bộ lập luận của cơ quan tố tụng. Sự xuất hiện của những nhân chứng mới xác nhận bằng chứng ngoại phạm của Hải. 7. Người dân địa phương đã đồng loạt ký vào đơn xác nhận và gửi đến các cơ quan chức năng, khẳng định rằng vào tối ngày 13 tháng 1 năm 2008, trong khoảng thời gian từ 20 giờ đến 21 giờ, thời điểm mà cáo trạng cho rằng Hải đang ra tay sát hại nạn nhân hoặc đang dọn dẹp hiện trường, thì họ lại nhìn thấy Hải đang có mặt tại đám tang của ông Tư Lan, ngay gần nhà, phụ giúp bưng bê trà nước và đón tiếp khách khứa. Những nhân chứng này vốn là những người nông dân chân chất, đã im lặng suốt nhiều năm vì sợ hãi hoặc không nghĩ lời nói của mình quan trọng, nay đã dũng cảm bước ra ánh sáng để nói lên sự thật mà họ tận mắt chứng kiến. Lời khai của họ trùng khớp hoàn toàn với bản cung đầu tiên của Hải vào ngày 20 tháng 3 năm 2008, bản cung mà Hải đã kêu oan và nói mình đi đám ma nhưng đã bị gạt ra khỏi hồ sơ vụ án, tạo nên một sự cộng hưởng mạnh mẽ về tính chân thực. Nếu Hải thực sự đang ở đám tang, rót nước mời khách vào lúc 20 giờ hay 21 giờ, thì anh ta không thể nào là kẻ sát nhân đang vung dao tại bưu điện Cầu Voi cùng thời điểm đó. Sự xuất hiện của tình tiết mới này giống như một cú tát mạnh vào bản cáo trạng vốn đã đầy rẫy lỗ hổng, buộc dư luận phải đặt lại câu hỏi tại sao cơ quan điều tra lại bỏ qua chi tiết đám tang ngay từ đầu. Phải chăng vì nó là bằng chứng ngoại phạm quá hoàn hảo, có thể phá vỡ toàn bộ kịch bản buộc tội mà họ đã dày công xây dựng? Những nhân chứng sống từ quá khứ đã trở về, mang theo tiếng nói của sự thật bị vùi lấp, khiến cho dòng thời gian gây án của Hồ Duy Hải vốn đã bất khả thi nay càng trở nên vô lý tột cùng, phơi bày một sự thật trần trụi rằng rất có thể người thanh niên ấy chưa bao giờ bước chân vào bưu điện Cầu Voi trong đêm định mệnh đó. Khi cánh cửa trại giam khép lại phía sau lưng Hồ Duy Hải, cũng là lúc cánh cửa của những phiên tòa bắt đầu mở ra, đánh dấu sự khởi đầu cho một cuộc chiến pháp lý kéo dài đằng đẵng và khốc liệt bậc nhất trong lịch sử tư pháp Việt Nam. Một hành trình mà ở đó, ranh giới giữa sự sống và cái chết của một con người đôi khi chỉ mong manh như một tờ giấy phán quyết. Ngày 28 tháng 11 năm 2008, phiên tòa sơ thẩm được mở ra trong không khí căng thẳng đến nghẹt thở. Cả khán phòng chật kín người dân và báo chí, tất cả đều nín thở chờ đợi sự xuất hiện của kẻ sát nhân máu lạnh đã được tô vẽ trong bản cáo trạng. Nhưng trước vành móng ngựa lại là một Hồ Duy Hải gầy gò, hoang mang và sợ hãi tột độ. Trái ngược hoàn toàn với những lời nhận tội răm rắp tại cơ quan điều tra trước hội đồng xét xử, Hải đã bất ngờ phản cung. Anh gào khóc kêu oan, khẳng định mình không giết người và những lời khai trước đó là do bị ép buộc, bị đánh đập. Nhưng trớ trêu thay, đúng vào khoảnh khắc Hải cố gắng cất lên tiếng nói minh oan cho chính mình thì hệ thống âm thanh tại tòa lại gặp sự cố một cách khó hiểu. Micro bị tắt tiếng hoặc dè đặc, khiến cho những lời trần tình ruột gan của bị cáo không thể đến được tai của những người tham dự. Chỉ còn lại hình ảnh một người thanh niên đang tuyệt vọng giãy giụa trong sự bất lực đến cùng cực. Bất chấp những lời kêu oan ấy, bất chấp những lập luận sắc bén của luật sư bào chữa về sự thiếu vắng vật chứng và những mâu thuẫn trong hồ sơ, cán cân công lý dường như đã nghiêng hẳn về phía buộc tội khi Tòa án Nhân dân tỉnh Long An tuyên án tử hình đối với Hồ Duy Hải. Và sau đó,
Bản án này tiếp tục được tòa phúc thẩm tại thành phố Hồ Chí Minh giữ nguyên vào năm 2009, chính thức đặt dấu chấm hết cho hy vọng sống của Hải trên phương diện pháp lý thông thường. Nhưng cuộc chiến thực sự chỉ mới bắt đầu từ phía sau song sắt, nơi có một người mẹ đã hóa thành chiến binh để giành giật lại mạng sống cho con mình từ tay tử thần, bà Nguyễn Thị Loan. Người phụ nữ nông dân chân chất ấy đã bán đi tất cả tài sản, ruộng vườn, nhà cửa, bà bán cả sự bình yên của tuổi già để bắt đầu hành trình kêu oan xuyên Việt. Từ Long An ra Hà Nội, gõ cửa từng cơ quan công quyền, gửi hàng ngàn lá đơn đến bất cứ ai có thể lắng nghe. Đôi chân bà đã mòn vẹt trên những con đường bụi bặm, nước mắt bà đã cạn khô qua những đêm trường thức trắng. Nhưng niềm tin sắt đá rằng thằng Hải không giết người đã trở thành ngọn lửa duy nhất soi đường cho bà đi qua bóng tối của tuyệt vọng. Đỉnh điểm của bi kịch đến vào những ngày cuối năm 2014, khi gia đình nhận được thông báo sét đánh. Hội đồng thi hành án đã ấn định ngày tử hình Hồ Duy Hải vào ngày 5 tháng 12. Cái chết đã được lên lịch, cỗ máy thi hành án đã bắt đầu khởi động và Hải chỉ còn cách cái chết chưa đầy 24 giờ đồng hồ. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc ấy, một cuộc giải cứu vô tiền khoáng hậu chưa từng có tiền lệ đã diễn ra. Khi mẹ của Hải và các luật sư, với sự hỗ trợ của truyền thông và cộng đồng, đã tạo nên một làn sóng dư luận dữ dội. Bà Loan tức tốc bay ra Hà Nội, quỳ lạy trước cổng các cơ quan chức năng và phép màu đã xảy ra vào phút chót. Văn phòng Chủ tịch nước đã có công văn yêu cầu tạm dừng thi hành án vào trưa ngày 4 tháng 12. Chỉ vài tiếng đồng hồ trước khi Hải bị đưa đi tiêm thuốc độc, kéo giật anh ta trở lại từ cửa tử trong sự vỡ òa của hàng triệu con tim đang dõi theo. Sự kiện hoãn thi hành án ấy đã mở ra một giai đoạn chờ chết kéo dài thêm 6 năm nữa trong sự thấp thỏm, cho đến khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vào năm 2019 đã có một động thái dũng cảm khi ra quyết định kháng nghị giám đốc thẩm, đề nghị hủy toàn bộ bản án sơ thẩm và phúc thẩm để điều tra lại, thừa nhận có sai sót nghiêm trọng trong quá trình tố tụng. Quyết định này như một luồng ánh sáng chói lòa chiếu rọi vào vụ kỳ án, nhen nhóm lên hy vọng về một sự thay đổi mang tính lịch sử tại phiên tòa giám đốc thẩm diễn ra vào tháng 5 năm 2020. Phiên tòa kéo dài 3 ngày ấy được ví như một hội nghị diên hồng của ngành tư pháp, nơi diễn ra những màn tranh luận nảy lửa, gay gắt chưa từng thấy giữa cơ quan công tố, Viện Kiểm sát và cơ quan xét xử, Hội đồng thẩm phán. Đại diện Viện Kiểm sát đã đanh thép chỉ ra hàng loạt sai phạm chết người, từ việc mua rau thớt ngoài chợ, đốt bỏ vật chứng, không giám định vân tay, cho đến sự sai lệch về thời gian gây án. Họ khẳng định những sai sót này đã làm thay đổi bản chất vụ án và không đủ cơ sở vững chắc để kết tội. Thế nhưng, kết luận cuối cùng của phiên giám đốc thẩm lại khiến dư luận ngã ngửa và tạo ra một cơn địa chấn tranh cãi không dứt. Khi Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao, mặc dù thừa nhận quá trình điều tra, truy tố, xét xử có nhiều sai sót về mặt tố tụng, có vi phạm quy định của Bộ luật tố tụng hình sự, nhưng lại đưa ra một phán quyết gây chấn động. Những sai sót này không làm thay đổi bản chất của vụ án. 17 thành viên Hội đồng thẩm phán đã biểu quyết giơ tay bác kháng nghị của Viện Kiểm sát, khẳng định Hồ Duy Hải có tội và giữ nguyên án tử hình, một phán quyết dựa trên quan điểm trọng cung hơn trọng chứng, cho rằng lời khai nhận tội của bị cáo phù hợp với hiện trường dù vật chứng không còn. Kết luận ấy giống như một gáo nước lạnh dội tắt ngọn lửa hy vọng vừa mới nhen nhóm, khép lại phiên tòa trong sự bàng hoàng và hụt hẫng của gia đình Hải, cũng như những người tin vào sự nghiêm minh tuyệt đối của pháp luật, để lại một tiền lệ pháp lý đầy tranh cãi về việc liệu mục đích trừng trị tội phạm có thể biện minh cho những sai phạm trong quy trình đi tìm công lý hay không. Cuộc chiến pháp lý tạm thời khép lại với phần thắng thuộc về những bản án cũ, nhưng dư âm của nó thì vẫn còn vang vọng mãi như một tiếng chuông cảnh tỉnh nhức nhối về giá trị của sự thật và quyền con người trong một nền tư pháp hiện đại. Bên cạnh những tranh cãi nảy lửa về pháp lý và chứng cứ tại tòa, vụ án bưu điện Cầu Voi còn gieo rắc vào tâm trí người dân Long An nói riêng và dư luận cả nước nói chung một nỗi ám ảnh khác, mơ hồ hơn nhưng cũng lạnh lẽo hơn, xuất phát từ những chi tiết rùng rợn không thể giải thích bằng logic thông thường và những câu chuyện tâm linh kỳ bí bao trùm lên ngôi nhà hoang phế ven đường, nơi mà dường như thời gian đã ngừng trôi kể từ đêm định mệnh ấy. Một trong những bí ẩn lớn nhất, ám ảnh nhất khiến các luật sư và những nhà quan sát độc lập phải day dứt khôn nguôi chính là câu chuyện về ánh đèn sáng trên tầng 2 vào đêm xảy ra án mạng. Một chi tiết ngỡ như nhỏ nhặt nhưng lại ẩn chứa chìa khóa để lật mở một kịch bản hoàn toàn khác. Theo lời khai của nhân chứng Nguyễn Văn Thu, vào khoảng 21 giờ 30 phút đến 22 giờ đêm ngày 13 tháng 1, khi ông chở khách đi ngang qua bưu điện, dù thấy cổng và cửa tầng trệt đã đóng im lìm, tối om, nhưng ánh đèn trên lầu 2 vẫn sáng trưng, hắt ra sự sống động trái ngược với vẻ chết chóc bên dưới.
Điều này trở nên cực kỳ phi lý và đáng sợ khi đối chiếu với quy định của bưu điện. Tầng 2 là nơi đặt máy móc thiết bị viễn thông quan trọng, cửa luôn khóa kỹ và chìa khóa do lãnh đạo bưu điện giữ. Hai nữ nhân viên Hồng và Vân tuyệt đối không được phép bước chân lên đó và thực tế họ cũng không có chìa khóa. Vậy thì ai là người đã bật sáng ngọn đèn ấy vào thời điểm mà theo cáo trạng, hai nạn nhân đã bị sát hại và hung thủ Hồ Duy Hải đã tẩu thoát từ lâu? Sự tồn tại của ánh đèn bí ẩn ấy gợi lên những giả thuyết rùng rợn về một người thứ ba quyền lực hoặc một thế lực nào đó đã hiện diện trong ngôi nhà vào đêm hôm ấy. Một kẻ có chìa khóa, có quyền ra vào tự do và có thể đã thản nhiên quan sát hoặc tham gia vào bi kịch, để rồi sau đó lặng lẽ tắt đèn và biến mất vào bóng đêm mà không để lại bất kỳ dấu vết nào trong hồ sơ điều tra. Phải chăng chính sự hiện diện không thể giải thích này là lý do khiến hiện trường bị xáo trộn một cách khó hiểu, và cũng là nguyên nhân sâu xa khiến cho những nghi can ban đầu như Nguyễn Văn Nghị hay kỹ sư Trung bị loại bỏ một cách vội vã, như để che giấu danh tính của một nhân vật quan trọng nào đó đã chót để lại dấu vết trên tầng lầu cấm địa. Câu hỏi về ngọn đèn tầng 2 vẫn treo lơ lửng như một đôi mắt thao láo nhìn xuống hiện trường, chứng kiến tất cả sự thật nhưng lại mãi mãi câm lặng. Và rồi, khi công lý của con người còn đang loay hoay trong mê cung của các thủ tục tố tụng, thì bưu điện Cầu Voi dần chìm vào một thế giới khác, thế giới của những lời đồn đại tâm linh và sự hoang phế đến rợn người. Nơi ngôi nhà từng là trung tâm giao dịch sầm uất này trở thành một nhà ma đúng nghĩa giữa lòng khu dân cư. Người dân quanh vùng rỉ tai nhau về những tiếng khóc than văng vẳng giữa đêm khuya, về những bóng trắng lập lờ sau khung cửa sổ vỡ nát và về cảm giác lạnh sống lưng mỗi khi đi ngang qua cánh cổng sắt rỉ sét. Đã có những người dũng cảm đến thuê lại mặt bằng bưu điện để kinh doanh, mở quán cà phê hay bán cây cảnh với hy vọng xua tan đi ám khí. Nhưng rồi tất cả đều vội vã dọn đi chỉ sau một thời gian ngắn ngủi, bỏ lại những bát hương lập vội nghi ngút khói và những câu chuyện không đầu không cuối về những giấc mơ kỳ lạ, nơi hai cô gái trẻ hiện về đòi mạng hay than khóc về nỗi oan khuất chưa được giải. Sự linh thiêng và u ám của bưu điện dường như không chỉ tác động đến những người lạ, mà còn phủ một lớp sương mù ảm đạm lên số phận của những người trực tiếp liên quan đến vụ án, tạo nên những thuyết âm mưu về luật, nhân quả hay lời nguyền của kỳ án. Luật sư Võ Thành Quyết, người đầu tiên được chỉ định bào chữa cho Hải, người đã từng khuyên gia đình Hải nên bồi thường để giảm án thay vì kêu oan, sau này đã qua đời vì bệnh tật, mang theo những bí mật về giai đoạn điều tra ban đầu xuống nấm mồ sâu, để lại một khoảng trống thông tin không bao giờ có thể lấp đầy. Những điều tra viên, những người đã trực tiếp tham gia vào quá trình khám nghiệm hiện trường đầy sai sót, người thì nghỉ hưu trong lặng lẽ, người thì chuyển công tác, nhưng cái tên của họ vẫn mãi gắn liền với những sai phạm không làm thay đổi bản chất vụ án mà lịch sử tư pháp sẽ còn nhắc lại nhiều lần. Có cảm giác như vụ án bưu điện Cầu Voi là một hố đen hút tất cả những ai liên quan vào vòng xoáy của sự bất hạnh và dằn vặt, nơi mà sự thật bị chôn vùi dưới quá nhiều lớp bụi thời gian và quyền lực, khiến cho những gì được phơi bày ra ánh sáng chỉ là phần nổi của tảng băng chìm khổng lồ. Những giả thuyết về việc hung thủ thực sự đã tráo đổi thân phận, về những cuộc gọi bí ẩn trước khi án mạng xảy ra, hay về động cơ chính trị đằng sau việc kết thúc nhanh vụ án, tất cả vẫn chỉ là những mảnh ghép rời rạc trôi nổi trong dòng chảy của dư luận, tạo nên một bức màn nhung đen kịt bao phủ lấy sự thật. Bưu điện Cầu Voi vẫn đứng đó, trơ gan cùng tuế nguyệt, cỏ dại mọc cao quá đầu, người che khuất lối đi, như một nấm mồ khổng lồ chôn giấu những bí mật kinh hoàng nhất, chờ đợi một ngày nào đó, ánh sáng của công lý thực sự, chứ không phải ánh sáng của ngọn đèn bí ẩn đêm hôm ấy, sẽ rọi chiếu vào từng ngóc ngách tăm tối nhất để giải phóng cho những linh hồn oan khuất vẫn còn đang lẩn khuất đâu đây. Mười mấy năm đã trôi qua kể từ cái đêm kinh hoàng tại ấp 5, xã Nhị Thành, thời gian đủ dài để biến bưu điện Cầu Voi từ một hiện trường đẫm máu trở thành một phế tích hoang tàn bị thiên nhiên xâm lấn, nhưng lại chưa bao giờ đủ dài để xóa nhòa đi nỗi ám ảnh và những vết sẹo chằng chịt mà vụ án này đã khắc sâu vào lương tri của xã hội và lịch sử tư pháp Việt Nam. Vụ án Hồ Duy Hải giờ đây không còn gói gọn trong khuôn khổ của một hồ sơ hình sự với những trang giấy úa màu, mà nó đã trở thành một biểu tượng đau đớn cho cuộc xung đột dai dẳng giữa án bỏ túi và nguyên tắc suy đoán vô tội, giữa niềm khao khát trừng trị cái ác và nỗi sợ hãi tột cùng về việc kết án oan sai một con người. Nhìn lại toàn bộ hành trình bi tráng ấy, từ con dao cái thớt mua ngoài chợ cho đến những dấu vân tay không tìm được chủ nhân, từ dòng thời gian bất khả thi cho đến những nhân chứng bị bỏ quên, tất cả tạo nên một bức tranh công lý, méo mó và chắp vá, nơi mà mục đích cuối cùng là tìm ra sự thật đã bị lu mờ bởi áp lực phải có một hung thủ để khép lại hồ sơ. Di sản lớn nhất mà bản án này để lại không phải là sự trừng phạt nghiêm khắc dành cho tội ác,
mà là một sự hoài nghi to lớn gieo rắc vào lòng người dân về tính minh bạch và khách quan của quy trình tố tụng. Khi người ta nhận ra rằng một mạng người có thể bị định đoạt chỉ bằng những niềm tin nội tâm của thẩm phán thay vì những bằng chứng vật chất không thể chối cãi. Câu chuyện về bưu điện cầu voi buộc chúng ta phải đối diện với những câu hỏi day dứt về giá trị cốt lõi của nền tư pháp. Liệu chúng ta có chấp nhận thà bỏ lọt tội phạm còn hơn làm oan người vô tội, hay chúng ta sẵn sàng nhắm mắt làm ngơ trước những sai phạm tố tụng nghiêm trọng, chỉ để đổi lấy sự an tâm giả tạo rằng kẻ ác đã bị bắt? Nếu Hồ Duy Hải thực sự là hung thủ, thì bản án tử hình dành cho anh ta là xứng đáng, nhưng cái cách mà cơ quan tố tụng đi đến kết luận ấy bằng cách đốt bỏ vật chứng, bỏ qua vân tay lạ và hợp thức hóa hồ sơ đã vô tình tước đi tính chính danh của công lý, biến một bản án lẽ ra phải tâm phục khẩu phục thành một đề tài tranh cãi không hồi kết. Còn nếu Hải bị oan, thì đó là một thảm kịch kép kinh hoàng nhất. Một người vô tội bị tước đoạt quyền sống, một người mẹ già bị tước đoạt tuổi xế chiều để mòn mỏi kêu oan, trong khi hung thủ thực sự vẫn đang nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật, cười nhạo vào nỗi đau của gia đình nạn nhân Hồng và Vân, những người có lẽ đến tận bây giờ vẫn chưa thực sự biết được ai mới là kẻ đã ra tay tàn độc với con em mình. Hồ Duy Hải, dù số phận cuối cùng có ra sao, đã trở thành một cái tên lịch sử, một phép thử khắc nghiệt đối với sự dũng cảm của những người cầm cân nảy mực, và hành trình kêu oan bền bỉ của mẹ anh, bà Nguyễn Thị Loan, sẽ mãi là một tượng đài về tình mẫu tử, một lời nhắc nhở đanh thép rằng công lý không phải là thứ được ban phát từ trên cao, mà là thứ phải được giành giật bằng mồ hôi, nước mắt và cả máu. Vụ án có thể sẽ khép lại trên giấy tờ với những con dấu đỏ chót, nhưng trong lòng dư luận, nó vẫn mãi là một vết thương hở miệng, một kỳ án của thế kỷ 21 nhắc nhở chúng ta rằng khi một quy trình tố tụng bị bẻ cong, nạn nhân không chỉ là bị cáo, mà là niềm tin của cả một dân tộc vào sự công bằng. Bưu điện cầu voi vẫn đứng đó, im lìm và ma mị, giữ kín những bí mật của đêm định mệnh, nhưng tiếng vọng của nó sẽ còn vang xa mãi, như một hồi chuông cảnh tỉnh về cái giá phải trả cho những sai lầm nhân danh công lý, để hy vọng rằng trong tương lai sẽ không còn một người mẹ nào phải quỳ lạy xin hoãn thi hành án cho con mình trong tuyệt vọng, và không còn một dấu vân tay oan nghiệt nào bị bỏ quên trong bóng tối của sự lãng quên. Vụ án bưu điện cầu voi, dù khép lại hay chưa trên giấy tờ, thực chất đã để lại một di sản nặng nề hơn cả bản án tử hình, đó là bài học xương máu về sự cẩn trọng, liêm chính và minh bạch trong cán cân công lý. Câu chuyện về con dao, cái thớt mua ngoài chợ hay những dấu vân tay vô thừa nhận mãi mãi là lời cảnh tỉnh đanh thép rằng sinh mạng con người là vô giá, và quyền được sống không thể bị định đoạt dựa trên những quy trình tố tụng, chắp vá hay những suy đoán chủ quan. Bài học sâu sắc nhất ở đây chính là nguyên tắc trọng chứng hơn trọng cung và giá trị thiêng liêng của sự suy đoán vô tội, bởi lẽ công lý thực sự không chỉ nằm ở việc trừng trị bằng được kẻ ác, mà quan trọng hơn gấp bội là tuyệt đối không được làm oan người vô tội. Khi một bản án được tuyên mà lòng người chưa phục, thì đó không chỉ là bi kịch của riêng Hồ Duy Hải hay nỗi đau chưa nguôi của gia đình hai nạn nhân Hồng và Vân, mà là vết sẹo chung của cả niềm tin xã hội. Vụ án nhắc nhở chúng ta rằng ánh sáng của sự thật cần được soi rọi bởi lương tâm và khoa học chính xác, để không một ai phải mòn mỏi dành cả cuộc đời đi tìm công lý trong bóng tối của sự nghi ngờ và tuyệt vọng. Bạn nghĩ sao về những bí ẩn chưa có lời giải trong vụ án này? Liệu hung thủ thực sự đã đền tội hay vẫn còn là một bóng ma lẩn khuất đâu đó? Hãy để lại suy nghĩ và giả thuyết của bạn dưới phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận nhé. Nếu thấy video này mang lại những góc nhìn sâu sắc và ý nghĩa, đừng quên nhấn like và bấm nút đăng ký kênh ngay bây giờ. Sự ủng hộ của các bạn là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục hành trình lật mở hồ sơ những kỳ án hóc búa tiếp theo. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.